chiến tranh lịch sử. Vạn cảnh hữu tình. Năm 2200 trước công nguyên, giải đất phương Nam trải qua một thời kỳ biến động dữ dội. Sau những chiến thắng bảo vệ bờ cõi của các đời thủ lĩnh trước, các bộ tộc Việt giờ đây đã lớn mạnh nhưng lại rơi vào cảnh cát cứ, rời rạc. Hàng trăm bộ lạc nhỏ dọc theo các triền sông Hồng, sông Mã, sông Cả bắt đầu nảy sinh mâu thuẫn về nguồn nước, bãi săn và mỏ đá. Giữa bối cảnh đó, một vị thủ lĩnh kiệt xuất hiện với tầm vóc của một bậc đại trí, Lạc Long Quân. Ông không chỉ là một chiến binh dũng mãnh nhất vùng Biển Đông, mà còn là người mang trong mình khát vọng vĩ đại về một vương quốc thống nhất nơi trăm bộ tộc quy về một mối, cùng chung một dòng máu, một niềm tin. Gia sản của Lạc Long Quân không chỉ nằm ở những kho đá ngọc hay mật ong, mà nằm ở sức mạnh của đội quân Giao Long, những chiến binh tinh nhuệ được huấn luyện bơi lặn như cá rừng, mình xăm hình thủy quái để trấn áp linh hồn sông nước. Tuy nhiên, thay vì dùng gươm giáo để thôn tính các bộ lạc anh em, Lạc Long Quân đã thực hiện một kế sách nhân văn và sâu sắc hơn. Ông cho mở những hội nghị ăn thề bên bờ biển, dùng những sản vật quý giá từ đại dương như ngọc trai, muối trắng và những loại lưới bện bằng sợi tơ tằm sơ khai để chiêu đãi và thu phục các thủ lĩnh vùng cao. Thế nhưng, không phải ai cũng muốn hòa bình. Bộ tộc của Thần Mục ở phía Tây Bắc, một thế lực hiếu chiến đang làm chủ những mỏ đồng lớn, đã kịch liệt phản đối sự thống nhất này. Thần Mục cho rằng sức mạnh phải nằm trong tay kẻ có nhiều vũ khí đồng nhất, chứ không phải sự đoàn kết viển vông. Hắn bắt đầu gây hấn, cho quân tràn xuống các vùng thung lũng, đốt phá mùa màng và bắt giữ dân chúng làm nô lệ. Đây chính là thử thách đầu tiên và lớn nhất của Lạc Long Quân trên con đường thống nhất địa bàn. Trận đánh mở màn cho chiến dịch thống nhất diễn ra tại cánh đồng Chum, vùng thượng nguồn sông Chu. Lạc Long Quân không dùng toàn bộ lực lượng để áp đảo ngay lập tức. Ông sử dụng chiến thuật thu phục lòng người. Trước trận đánh, ông cho người mang hàng trăm gùi thực phẩm và vải vóc đến tặng cho dân chúng đang bị Thần Mục kìm kẹp, kèm theo lời hứa về một cuộc sống thái bình dưới lá cờ liên minh. Hành động này đã làm lay động ý chí của quân lính đối phương ngay cả khi trận chiến chưa bắt đầu. Khi tiếng trống đồng vang lên báo hiệu giao tranh, Lạc Long Quân dẫn đầu kỵ binh châu rừng xông thẳng vào trung quân của Thần Mục. Hình ảnh vị thủ lĩnh với chiếc mũ lông chim trĩ cao vút, tay cầm cây đại đao bằng đá cẩm thạch rực sáng dưới nắng, đã trở thành nỗi khiếp đảm cho những kẻ phản loạn. Cuộc chiến không chỉ diễn ra trên mặt đất mà còn lan xuống cả các dòng kênh rạch, nơi đội quân Giao Long của ông phô diễn sức mạnh thủy chiến vô song. Mỗi khi một chiến binh phương Bắc ngã xuống, Lạc Long Quân lại ra lệnh cho quân lính dừng tay, kêu gọi họ buông vũ khí để được hưởng sự khoan hồng của liên minh bách tộc. Sự bao dung và uy nghiêm của Lạc Long Quân đã khiến các bộ tộc khác nhận ra rằng chỉ có thống nhất dưới trướng một vị minh chủ, người Việt mới có thể tồn tại bền vững trước những đợt sóng xâm lăng không ngừng nghỉ từ phương Bắc. Trận chiến tại cánh đồng Chum không kết thúc bằng một cuộc thảm sát, mà kết thúc bằng một khế ước vạn năm, nơi Thần Mục phải quỳ xuống quy phục và trao lại quyền điều hành các mỏ đồng cho liên minh. Đây chính là viên gạch đầu tiên xây dựng nên ngôi nhà chung của Bách Việt, mở ra kỷ nguyên của sự thống nhất và lớn mạnh thần kỳ. Sau khi thu phục được các bộ tộc vùng núi, liên minh bách tộc dưới ngọn cờ của Lạc Long Quân lại đối mặt với một hiểm họa khủng khiếp từ phía biển, những toán giặc biển hung tợn mà sử sách gọi là ngư tinh. Thực chất, đây là một liên minh các bộ lạc hải tặc phương Bắc. Chúng sử dụng những con tàu lớn có bọc da thú dày, chuyên đánh phá các làng chài ven biển, cướp bóc muối trắng và bắt đi những nghệ nhân dệt vải. Sự lộng hành của chúng đã khiến giao thương đường thủy bị tê liệt, gia sản của các bộ tộc vùng duyên hải bị khánh kiệt. Đứng trước nỗi đau của dân bản, Lạc Long Quân đã dõng dạc tuyên bố, biển này là của người Việt, sóng này là hơi thở của tổ tiên. Kẻ nào dám xâm phạm, sẽ phải vùi thây dưới đáy đại dương. Để chuẩn bị cho cuộc viễn chinh này, Lạc Long Quân đã huy động một lượng gia sản khổng lồ, hàng ngàn cân đồng đỏ từ mỏ của Thần Mục vừa quy phục, kết hợp với kỹ nghệ đóng thuyền độc mộc của bộ tộc ven. Ông cho chế tạo những chiếc thuyền Giao Long khổng lồ, mỗi chiếc có thể chở hàng trăm chiến binh. Hai bên mạn thuyền được trang bị những tấm khiên đá ngọc để chống lại tên tầm lửa của giặc. Đặc biệt, ông đã cho người dệt nên những tấm lưới khổng lồ từ sợi gai rừng tẩm nhựa cây dầu rái, có thể quấn chặt chân vịt và mái chèo của tàu giặc. Trận đại thủy chiến diễn ra ngoài khơi cửa Biển Đông. Khi hạm đội của ngư tinh xuất hiện với những con tàu cao lớn như những hòn đảo di động, chúng tự tin sẽ nghiền nát đội thuyền của người Việt. Nhưng Lạc Long Quân đã áp dụng một mưu lược cực kỳ biến ảo, kình ngư vây mồi. Ông chia quân thành nhiều tốp nhỏ,
giả vờ tháo chạy để dụ tàu giặc vào vùng nước xoáy và bãi đá ngầm bí mật. Âm thanh đặc tả, rắc, tiếng vỏ tàu giặc va vào đá ngầm vỡ vụn hòa cùng tiếng sóng gầm thét. Khi tàu giặc bị kẹt lại, Lạc Long Quân đứng trên mũi thuyền chỉ huy, tay cầm thanh đại đao đá chém thẳng xuống mặt nước ra hiệu. Ngay lập tức, hàng ngàn chiến binh đội quân Giao Long mình trần, ngậm dao đá, lao xuống nước nhanh như những con cá kình. Họ lặn sâu xuống đáy tàu giặc, dùng đục đá đập nát những khe hở, khiến nước tràn vào như thác đổ. Phía trên mặt nước, nỏ liên châu lẫy đá trút xuống như mưa, biến bom tàu giặc thành một địa ngục khói lửa. Đích thân Lạc Long Quân đã nhảy sang tàu chỉ huy của tên trùm hải tặc Ngư Tinh. Trong cơn bão táp của trận chiến, vị thủ lĩnh Bách Việt sừng sững giữa trời xanh, mỗi đường đao vung ra đều mang theo sức mạnh của cả trăm bộ tộc thống nhất. Tên trùm giặc cậy sức mạnh của thanh kiếm đồng to bản, nhưng trước sự linh hoạt và dũng mãnh của Lạc Long Quân, hắn nhanh chóng bị dồn vào đường cùng. Một nhát đao thần sầu của quân đã kết liễu tên đầu sỏ, đầu hắn rơi xuống biển, kết thúc sự lộng hành của Ngư Tinh suốt nhiều thập kỷ. Chiến thắng oai hùng trên biển đã đem lại sự bình yên tuyệt đối cho dải Duyên Hải. Để củng cố liên minh, Lạc Long Quân đã thực hiện một hành động mang tính lịch sử. Ông chia toàn bộ chiến lợi phẩm thu được cho nhân dân, đồng thời dạy họ cách dùng muối trắng để bảo quản thực phẩm lâu dài, một loại gia sản chiến lược cho những chuyến đi biển dài ngày. Ông cho xây dựng những trạm canh đá dọc bờ biển, nơi hàng đêm lửa luân phiên được đốt lên để dẫn đường cho thuyền buôn và báo động giặc dữ. Từ đây, uy danh của Lạc Long Quân vang dội khắp bốn phương, các bộ lạc xa xôi nhất cũng tự nguyện mang sản vật đến xin gia nhập liên minh. Ngôi nhà chung của liên minh bách tộc đã thực sự hình thành, không chỉ bằng sức mạnh quân sự, mà bằng niềm tự hào về một dân tộc biết làm chủ biển cả và bảo vệ thành quả lao động của chính mình. Khi bóng ma của Ngư Tinh đã tan biến, liên minh bách tộc đứng trước một vận hội mới nhưng cũng đầy thách thức, địa bàn quá rộng lớn khiến việc quản lý gia sản và phòng thủ trở nên khó khăn. Lúc này, Lạc Long Quân cùng người bạn đời là Âu Cơ đã đưa ra một quyết định mang tầm nhìn thiên niên kỷ, một cuộc đại di dân được sử sách ghi lại bằng hình ảnh 50 con theo cha xuống biển, 50 con theo mẹ lên non. Thực chất, đây là một chiến lược phân bổ lực lượng quân sự và kinh tế tài tình nhất thời bấy giờ. Lạc Long Quân hiểu rằng, muốn giữ nước, không thể chỉ tụ họp tại một điểm. Gia sản của liên minh bách tộc phải được trải đều, người lên núi để khai thác mỏ đồng, đá quý và lâm sản, người xuống biển để trấn giữ cửa sông, làm muối và đánh cá. 50 người con theo mẹ Âu Cơ trở về vùng núi cao phía Bắc và Tây Bắc, mang theo kỹ nghệ trồng lúa nương và luyện kim. 50 người con theo cha Lạc Long Quân trấn giữ vùng Duyên Hải, duy trì hạm đội Giao Long hùng mạnh. Đây là một sự phân công lao động khổng lồ, biến toàn bộ giải đất chữ S thành một hệ thống phòng thủ liên hoàn. Tuy nhiên, cuộc phân định địa bàn này ngay lập tức bị thử thách bởi sự xâm lấn của các bộ tộc phương Bắc tại vùng biên giới phía Bắc. Lợi dụng lúc liên minh bách tộc đang bận rộn di dân, chúng tập hợp một đội quân kỵ binh đông đảo, định đánh chiếm những mỏ đồng mới khai thác ở vùng núi cao. Chúng tin rằng cánh quân của mẹ Âu Cơ với phần lớn là phụ nữ và những người con trẻ tuổi sẽ dễ dàng bị nghiền nát. Cuộc đụng độ diễn ra tại vùng núi rừng hiểm trở. Quân phương Bắc cậy ngựa khỏe, áo giáp đồng sáng loáng, hùng hổ tiến vào thung lũng. Nhưng chúng không ngờ rằng, những người con của mẹ Âu Cơ đã thừa hưởng tinh thần chiến đấu bất khuất và kỹ nghệ bẫy đá từ thời tù trưởng Kèn. Dưới sự chỉ huy của các thủ lĩnh trẻ, quân Việt không đánh trực diện. Họ lợi dụng địa hình dốc đứng, dùng những cung đá ngàn cân, loại máy bắn đá cỡ lớn đặt trên đỉnh núi trút bão đá xuống đội hình địch. Giữa lúc trận chiến đang kịch liệt, từ phía hạ lưu, tiếng trống đồng vang lên dồn dập. Lạc Long Quân đã kịp thời tiếp viện bằng những chiến binh tinh nhuệ nhất. Sự phối hợp giữa lực lượng tại chỗ của người miền núi và lực lượng tăng viện từ miền biển đã tạo thành thế gọng kìm, tiền công hậu kích. Lạc Long Quân đứng giữa trận tiền, vùng thanh đao đá chỉ huy các cánh quân khép chặt vòng vây. Quân xâm lược lâm vào cảnh tiến thoái lưỡng nan, ngựa chiến bị sa lầy giữa khe suối, binh lính bị tên độc bắn rụng như lá mùa thu. Trận chiến thắng lợi không chỉ giữ vững được các mỏ đồng mà còn khẳng định một chân lý, dù lên non hay xuống biển, dù ở bất cứ đâu, người Việt vẫn luôn là một khối thống nhất, sẵn sàng chi viện cho nhau khi có giặc ngoại xâm. Cuộc chia con không phải là sự chia lìa, mà là sự nhân bản sức mạnh. Kết thúc trận đánh, Lạc Long Quân và Âu Cơ đứng trên đỉnh núi cao nhìn về hai hướng. Gia sản của họ giờ đây không còn tính bằng số hũ mật ong hay tấm da thú, mà tính bằng lòng trung thành của trăm bộ tộc và sự vững chãi của bờ cõi.
Họ đã đặt nền móng cho một cơ cấu quản lý xã hội sơ khai nhưng vô cùng chặt chẽ, tiền đề cho sự ra đời của nhà nước Văn Lang về sau. Đây chính là bản hùng ca về sự đoàn kết, về cách người tiền nhân dùng trí tuệ để phân định địa bàn, biến mỗi tấc đất của tổ tiên thành một pháo đài thép bảo vệ sự trường tồn của nòi giống. Sau khi địa bàn đã phân định và biên giới được giữ vững, Liên minh Bách tộc bước vào một giai đoạn thăng hoa rực rỡ nhất của thời kỳ khởi thủy. Lúc này, Lạc Long Quân hiểu rằng, để trăm bộ tộc mãi mãi chung một nhịp đập, cần có một biểu tượng đủ sức kết nối linh hồn của cả đại ngàn và biển cả. Ông đã dùng số gia sản khổng lồ tích lũy từ các mỏ đồng vùng núi của mẹ Âu Cơ mang về, triệu tập những nghệ nhân đúc đồng tài hoa nhất để tạo nên báu vật của dân tộc, những chiếc trống đồng khởi thủy. Đây không chỉ là nhạc khí, mà là một vũ khí tâm linh, là quyển sử ký khắc trên mặt đồng. Trên mặt trống, hình ảnh những chiến binh đội mũ lông chim, những con thuyền giao long vượt sóng và những đàn chim lạc bay lượn được chạm khắc tinh xảo. Mỗi khi tiếng trống vang lên, tùng, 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 âm thanh trầm hùng ấy có thể xuyên qua vách đá, vượt qua sóng dữ, là hiệu lệnh tập hợp quân sĩ từ muôn phương. Tiếng trống đồng chính là tiếng lòng của một dân tộc tự chủ, khẳng định rằng người Việt đã thực sự làm chủ kỹ nghệ và vận mệnh của mình. Tuy nhiên, tiếng vang của trống đồng lại một lần nữa đánh thức lòng tham của đế chế phương Bắc. Chúng cho rằng kẻ nào chiếm được trống thần sẽ chiếm được linh hồn của Bách Việt. Một đạo quân hung hãn, mang theo những khí giới bằng hợp kim đồng thiếc cứng cáp nhất, đã bất ngờ mở cuộc tấn công vào kinh đô Nghĩa Lĩnh sơ khai, nơi đặt chiếc trống đồng lớn nhất của liên minh. Trận chiến bảo vệ linh vật, quân giặc cậy đông, dùng chiến thuật biển người, hòng đè bẹp phòng tuyến bảo vệ. Chúng bắn ra những mũi tên lửa định thiêu rụi đền đài. Nhưng chúng không ngờ, Lạc Long Quân đã biến chính âm thanh của trống đồng thành một vũ khí lợi hại. Ông cho đặt hàng chục chiếc trống đồng tại các hang đá có độ vang cực lớn quanh thung lũng. Khi giặc tiến vào, hàng loạt trống đồng cùng lúc đánh dồn dập. Âm thanh cộng hưởng vang lên như sấm rền địa chấn, khiến quân giặc hoảng loạn, ngựa chiến của chúng lồng lộn vì điếc tai và kinh hãi. Giữa lúc kẻ thù đang mất phương hướng, Lạc Long Quân xuất hiện trên đỉnh cao, vùng đao lệnh. Từ các hầm hố và bụi rậm, hàng vạn chiến binh liên minh với phù hiệu chim lạc trên ngực áo đồng loạt xông ra. Cuộc chiến diễn ra vô cùng thảm khốc tại chân núi Nghĩa Lĩnh. Các chiến binh Việt chiến đấu với một sức mạnh thần kỳ, bởi họ biết mình đang bảo vệ linh hồn của tổ tiên. Những người con miền biển dùng dây móc quật ngã kỵ binh, những người con miền núi dùng nỏ liên châu bắn hạ những tên tướng giặc từ xa. Lạc Long Quân trực tiếp tả xung hữu đột, thanh đao đá của ông nhuộm đỏ máu giặc, chém tàn những lá cờ xí xâm lược. Kết thúc trận đánh, xác giặc nằm ngổn ngang dưới chân núi, tiếng trống đồng vẫn vang lên kiêu hãnh giữa trời đất Thái Bình. Lạc Long Quân đứng trước mặt trăm vị tù trưởng, chỉ tay lên mặt trống đồng và dõng dạc, gia sản của chúng ta có thể bị cướp, nhưng tiếng nói của dân tộc này thì không kẻ nào có thể dập tắt. Chừng nào tiếng trống còn vang, chừng đó người Việt còn tồn tại. Trận chiến bảo vệ Nghĩa Lĩnh đã khép lại thời kỳ khởi thủy đầy gian nan nhưng vô cùng oai hùng. Liên minh Bách tộc đã thực sự trở thành một khối thống nhất không thể tách rời. Gia sản của cha ông từ những diều đá thô sơ này đã hóa thân thành những chiếc trống đồng rực rỡ, sẵn sàng truyền giao quyền lực cho thế hệ kế tiếp thời đại của các hùng vương mở nước. Trận đại chiến tại chân núi Nghĩa Lĩnh khép lại, cũng là lúc sứ mệnh của những vị thủ lĩnh khai mở đã hoàn thành. Liên minh Bách tộc giờ đây không còn là những bộ lạc rời rạc, mà đã trở thành một thực thể vững chãi, sở hữu những cánh đồng lúa chín vàng, những xưởng đúc đồng rực lửa và một niềm tin sắt đá vào nguồn cội. Lạc Long Quân nhìn về phía biển Đông xa xăm, rồi nhìn lại những người con đang trưởng thành. Ông biết rằng thời đại của các cá nhân anh hùng đơn độc phải nhường chỗ cho thời đại của một nhà nước có kỷ cương. Trong một buổi chiều tà, khi ánh hoàng hôn nhuộm đỏ cả một vùng ngã Ba Hạc, Lạc Long Quân cùng Âu Cơ đã thực hiện cuộc từ biệt thiêng liêng nhất lịch sử dân tộc. Ông không mang theo bất cứ báu vật hay gia sản nào, bởi với ông, gia sản lớn nhất chính là những người con đang làm chủ khắp nẻo Giang Sơn. Lạc Long Quân hóa thân vào mây nước, trở về Biển Đông để mãi mãi canh giữ cửa ngõ đại dương. Âu Cơ cùng những người con trở về núi rừng, để bảo bọc những mỏ đồng và rừng thiêng. Đó không phải là sự chia lìa, mà là sự hóa thân hòa quyện vào linh khí của núi sông, để mỗi tấc đất, mỗi sải sóng của người Việt đều có sự hiện diện của tổ tiên. Người con trưởng, người kế thừa uy dũng và trí tuệ của cha mẹ, đã được trăm bộ tộc suy tôn lên ngôi, lấy hiệu là Hùng Vương, đặt tên nước là Văn Lang. Kinh đô đặt tại Phong Châu, nơi có núi Nghĩa Lĩnh sừng sững làm điểm tựa.
Những chiếc rìu đá mài thời tù trưởng Kẻn, những chiếc nỏ liên châu của thủ lĩnh Lạc, nay được đúc lại thành những chiếc trống đồng Đông Sơn rực rỡ và những lưỡi cày đồng sắc lem. Thời kỳ khởi thủy chính thức khép lại để mở ra kỷ nguyên của các vua hùng thời đại của văn minh sông Hồng lẫy lừng. Lời bình kết sử thi, hàng ngàn năm đã trôi qua, những trận chiến bằng đá và cung gỗ dâu năm nào đã lùi xa vào sương mù của huyền thoại. Nhưng ngày nay, khi chúng ta hành hương về mảnh đất Thanh Hóa hùng vĩ với núi Thiết Sơn, hay về với vùng đất Tổ Phú Thọ, đứng trước ngôi đền hùng cổ kính, chúng ta vẫn cảm nhận được nhịp đập của thời khởi thủy trong từng hơi thở. Hình ảnh Lạc Long Quân và Âu Cơ không chỉ là truyền thuyết, mà là biểu tượng cho sự đoàn kết, cho ý chí, dùng gia sản giữ nước, đã được hun đúc từ những ngày đầu chưa có kim khí. Series khởi thủy kết thúc tại đây, nhưng dòng máu của tù trưởng Kẻn, thủ lĩnh Lạc và cha rồng mẹ Tiên vẫn cuồn cuộn chảy trong huyết quản của mỗi người con đất Việt. Từ những khối đá thô sơ đến những chiếc trống đồng uy nghi, người Việt đã chứng minh rằng sức mạnh thật sự không nằm ở vũ khí, mà nằm ở lòng yêu nước và sự thống nhất. Lịch sử nghìn năm đã bắt đầu từ những bước chân trần trên đá như thế, để hôm nay và mãi sau này, danh xưng Việt Nam vẫn trường tồn cùng trời đất.